Phụ nữ mạnh mẽ, cá tính luôn cảm thấy cô đơn. Vì sao vậy? Cô đơn là một trạng thái cảm xúc phức tạp, thường bao gồm cảm giác buồn bã, lo lắng, là sự trống trải, đơn độc, là cảm xúc khó diễn tả, nằm trong sâu thẳm trái tim của một người. Cảm giác cô đơn có thể xảy ra ngay cả khi người ta đang sống giữa rất nhiều người. Xảy ra trong trường hợp người đã kết hôn, người đang độc thân, người lớn tuổi và cả những người đang rất thành công trong sự nghiệp. Nguyên nhân của cô đơn thì rất đa dạng, bao gồm các vấn đề về xã hội, tâm thần, tình cảm và cả những yếu tố về thể chất. Người có cảm giác cô đơn không phải là người luôn ở một mình, không có ai ở bên cạnh. Thế nhưng họ luôn có cái cảm giác bị thiếu kết nối, bị lạc lõng và cô lập với xung quanh. Cảm thấy không thể chia sẻ buồn vui với người thân, bạn bè. Cảm thấy không thể nói ra những suy nghĩ, những nỗi niềm sâu kín, những dự định ở tương lai với nửa kia của mình. Cảm thấy dường như không có ai thấu hiểu được mình. Và đặc biệt, những người phụ nữ càng mạnh mẽ, cá tính, càng độc lập, tự chủ thì lại càng luôn cảm thấy cô đơn. Vì sao vậy? Thứ nhất, đó có thể là do họ sống nội tâm. Một người sống nội tâm thường ít nói vì họ dành phần lớn thời gian để suy nghĩ. Họ cũng thường giữ kín những suy nghĩ và cảm xúc của mình ở trong lòng, ít bày tỏ, thổ lộ cùng ai. Cho nên những người sống nội tâm được cho là những người cảm thấy cô đơn nhiều nhất. Thứ hai, có thể là do họ luôn đặt công việc và sự nghiệp lên hàng đầu. Một người phụ nữ mạnh mẽ, cá tính thường rất năng động, tháo vát và hiệu suất làm việc rất cao. Họ thường tập trung cao độ cho công việc, hoạch định những bước tiến trong sự nghiệp và lao vào học hỏi, phấn đấu để hoàn thành từng mục tiêu trong từng giai đoạn của cuộc đời. Khi công việc trở nên quá tải, áp lực dồn nén lên bản thân quá nhiều, họ sẽ bắt đầu cảm thấy mệt mỏi, yếu đuối. Đó cũng chính là lúc nỗi cô đơn bắt đầu xâm nhập và tác động lên tâm trạng của họ. Thứ ba, có thể là do họ quá thông minh. Những người thông minh thường cảm thấy không thoải mái khi tiếp xúc thường xuyên với đám đông bạn bè. Họ không thích la cà, tụ tập bạn bè để tán gẫu hay nói những chuyện tầm phào vô bổ. Họ ưu tiên dành thời gian để làm những việc có ý nghĩa, hoàn thành những mục tiêu đã đề ra. Cho nên họ thường suy nghĩ độc lập và làm việc một mình trong tĩnh lặng. Đồng thời, người thông minh thường tư duy về các vấn đề trong cuộc sống khác với người bình thường. Họ thường suy nghĩ sâu xa hơn, phân tích các sự kiện đa chiều hơn và có thể dự đoán trước được nhiều vấn đề, rủi ro, khủng hoảng có thể xảy ra. Điều này hiếm có được nhiều người có cùng suy nghĩ, nhận định để cùng trao đổi, bàn luận với mình, nên họ sẽ cảm thấy cô đơn, lẻ loi trong những tình cảnh như thế này. Thứ tư, có thể là do họ quá thành công. Một người đang ở đỉnh cao của thành công trong sự nghiệp, ngồi ở một vị trí không ai có thể ngồi được, thì phải chịu những cảm giác không ai chịu được. Thực tế đã cho thấy
những người có địa vị càng cao thì sẽ càng cô đơn, bởi vì lúc ấy họ phải gánh vác những trọng trách rất nặng nề, không thể chia sẻ cùng ai. Thứ năm, có thể là do họ quá nghèo, quá khổ. Quá khổ ở đây là quá khổ về mặt tinh thần, còn quá nghèo chính là cái khổ về mặt vật chất. Cả hai thảm cảnh đó đều có thể sẽ tạo ra những nỗi cô đơn cho họ. Bởi cô đơn thuộc về cảm xúc, nhưng vật chất lại quyết định ý thức con người. Cho nên sống trong cảnh quá nghèo khổ, con người dễ sinh ra tự ti, mặc cảm, thu mình trong vỏ ốc. Cảm giác lo lắng, thiếu tự tin, lo ngại về sự chênh lệch, về khoảng cách giàu nghèo cũng sẽ luôn thường trực trong tình yêu và trong mọi mối quan hệ xã hội của họ. Thứ sáu, có thể là do họ luôn cảnh giác cao độ. Sự chân thành là một trong những yếu tố quan trọng nhất tạo nên sự bền vững của một mối quan hệ trong tình bạn lẫn tình yêu lẫn tình đồng nghiệp. Phụ nữ mạnh mẽ cá tính vốn có sự nhạy cảm trong nhận thức lẫn tâm hồn. Nếu cảm nhận người đang giao tiếp với họ không thực sự thân thiết, không chân thành, không thấu hiểu, không có cùng suy nghĩ cảm xúc với họ, thì họ sẽ không bao giờ trải lòng, mà luôn ở trong một tư thế đề phòng, cảnh giác cao độ. Điều này vô tình trở thành một điểm hạn chế, làm cho họ có rất ít bạn đồng nghiệp thân tình và những người bạn thân đúng nghĩa.